Xin chào và rất vui được gặp lại các bạn trên kênh Sao Hoa Hàn. Các bạn thân mến, để không bỏ lỡ những thông tin cập nhật mới và hot nhất trong ngày thì đừng quên like và đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nhé. Và ngay sau đây là nội dung chính có trong video ngày hôm nay. Now We Are Breaking Up là thất bại mới trong sự nghiệp Song Hye Kyo. Now We Are Breaking Up ra mắt vào tháng 11 năm 2021 là thời điểm đẹp nhất để đưa những quân bài chiến lược ra mắt vì khán giả sẽ quan tâm rất nhiều. Đã vậy, bộ phim này còn lên sóng đài lớn SBS nên càng gây chú ý. Mở đầu của Now We Are Breaking Up cũng rất hứa hẹn với rating tập 2 tăng lên tới 8%, cho thấy sức mạnh tiềm ẩn cực lớn. Thế nhưng nào ai có ngờ, con số 8% ấy lại là chỉ số cao nhất mà tác phẩm này đạt được. Kể từ tập 2, rating phim ngày càng tụt dần cho đến tập cuối. Nhiều người sẽ đổ lỗi rằng dòng phim tình cảm lãng mạn đang mất dần ưu thế nên tỷ suất không thể cao. Tuy nhiên, nếu nhìn lại phản ứng trên mạng xã hội, có lẽ mọi người sẽ phải thay đổi suy nghĩ đấy. Gần như câu chuyện tình yêu của Song Hye Kyo và Jang Ki Jong trong phim chẳng mấy ai nhắc tới. Cả hai diễn tả một câu chuyện tình khá là nhiều cảm xúc, nhưng hoàn toàn không gây sốt từ tình tiết cho tới phản ứng hóa học. Ở những tập đầu tiên, Now We Are Breaking Up vẫn còn thu hút sự quan tâm của khán giả, nhưng rồi dần dần mọi thứ chìm vào lãng quên vì sự nhàm chán. Nhiều khán giả cho rằng phim mang không khí hệt như những tác phẩm thời cũ, vừa chậm vừa chán, càng cố tạo ra sự sâu lắng thì lại càng nhàn nhạt, chẳng đọng lại gì. Đề tài thời trang trong phim thì xây dựng nửa vời, dù ban đầu làm cũng rất bài bản. Cuối cùng thời trang không tới mà tình cảm cũng không xong, thế là rating tập kết thúc không khởi sắc dù là 0,1%. Song Hye Kyo rất trung thành với dòng phim tình cảm, dù từng được đề xuất tham gia các tác phẩm khác biệt hơn để đột phá, nhưng cuối cùng chị đẹp vẫn an toàn ở vị trí của mình. Là một người phụ nữ đẹp, ăn mặc thời thượng bắt mắt, có những mối tình lãng mạn siêu thực cùng với những chàng trai tuấn tú. Tuy nhiên, cả hai phim sau khi kết hôn và sau khi ly hôn là Encounter và Now We Are Breaking Up đều nhận kết quả ê chề, và Song Hye Kyo tiếp tục bị chỉ trích là mất hết nhiệt huyết nghề nghiệp. Nói Song Hye Kyo diễn dở thì cũng không phải, bao năm trong nghề, thử hỏi diễn đơ thì sao nàng Song lên được tầm hạng S như hiện tại. Tuy nhiên, đúng là diễn xuất của chị đẹp trong phim này khiến cho khán giả cảm thấy nhàm chán, không sinh động, không lôi cuốn. Vui cũng như buồn, vẫn là những biểu cảm một màu chẳng mấy gợn sóng. Hoặc có lẽ vì đã nhìn thấy gương mặt ấy, nét diễn ấy không đổi qua nhiều bộ phim quá rồi, nên giờ khán giả không còn cảm xúc rung động theo nhân vật nữa. Kết hợp cùng nội dung chậm chạp và cách diễn kém nhiệt, nên tôi không thấy khó hiểu vì sao phim lại giảm sức hút nhanh như vậy trong vòng 2 tháng lên sóng. Và vì không thay đổi, không dám thử thách nên Song Hye Kyo nhận kết đắng. Một mình chị đẹp đã khó cứu phim, lại phải gánh luôn cả danh tiếng cho cả dàn sao trẻ của phim nữa. Thực sự là quá khó. Không biết điều gì đã thôi thúc để Song Hye Kyo sau rất nhiều đắn đo lại chọn Now We Are Breaking Up cho lần trở lại quan trọng như thế này. Nhưng thật buồn rằng tác phẩm này hoàn toàn hạ thấp cả danh tiếng lẫn uy tín bảo chứng phim của chị rất nhiều. Nếu Encounter còn có được rating khá ổn dù kém nhiệt thì Now We Are Breaking Up chẳng được gì cả, từ rating cho đến độ phủ sóng, danh tiếng. Có cái tên Song Hye Kyo gắn chặt cùng tên phim nhưng vẫn chẳng thể sủi tăm được thì biết là phim flop cỡ nào rồi. Now We Are Breaking Up là lần thứ 2 Song Hye Kyo đóng cặp trai trẻ thuộc thế hệ đàn em, cách nhau hơn 10 tuổi, và cũng là lần thứ 2 Song Hye Kyo thất bại vì không tạo được nhiệt với bạn diễn. Cũng như với Park Bo Gum 2 năm trước, trong Now We Are Breaking Up, Song Hye Kyo và Jang Ki Jong rất chịu khó đóng cảnh tình cảm, diễn hết mình, tạo ra những tập phim khiến nhà đài phải giới hạn độ tuổi người xem. Thế nhưng nó không gây sốt như mong đợi vì nam nữ chính không có phản ứng hóa học cực đỉnh. Trong những hình ảnh chụp poster, tạp chí, cả hai vẫn khiến người ta chú ý, nhưng khi lên sóng ai cũng nhìn thấy rõ sự chênh lệch giữa nam chính quá trẻ tuổi và nữ chính lại khá dừ. Dù rằng Song Hye Kyo rất chịu khó tạo phản ứng hóa học, dù rằng Jang Ki Jong rất chủ động khi đứng cạnh đàn chị, thì mọi thứ vẫn cứ thiếu đi một thứ gọi là dây dẫn điện, và rồi chúng ta không thể có một cặp đôi đẹp như mong muốn. Now We Are Breaking Up đã kết thúc, mọi thứ đều dừng lại không trọn vẹn, bao gồm cả câu chuyện của nam nữ chính, một cái kết mở hướng tới hạnh phúc, chứ không hẳn là kết hoàn hảo, cũng như rating không tăng tiến chút nào, không có gì rầm rộ, không ai nhắc tới. Thật buồn khi phải nói rằng Song Hye Kyo đã có một màn tái xuất nhạt hơn cả nước. Và nếu những bộ phim sắp tới mà chị đẹp không thay đổi, thì không biết kết quả nào sẽ chờ đợi chị đây.